Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trong một căn phòng tối, ánh sáng yếu ớt từ một chiếc màn hình nhỏ chiếu lên khuôn mặt của bạn. Trên màn hình là một bộ phim Hàn Quốc với những câu chuyện tình yêu ngọt ngào và cả những thành phố lấp lánh ánh đèn. Nhưng tim bạn thì đập thình thịch, không phải vì cốt truyện mà nỗi sợ bị phát hiện. Đây không phải là Việt Nam. Ở Triều Tiên, một bộ phim Hàn Quốc, ví dụ như là Hạ cánh nơi Anh hay Hậu duệ mặt trời, không chỉ là giải trí, nó là thứ có thể khiến bạn gặp rắc rối. Tại sao một thứ đơn giản như một bộ phim lại bị xem là nguy hiểm đến như vậy? Để hiểu tại sao Triều Tiên cấm phim Hàn Quốc, chúng ta cần quay về quá khứ khi bán đảo Triều Tiên bị chia đôi. Hơn 70 năm trước, sau Thế chiến thứ hai, Triều Tiên, một dân tộc từng thống nhất, bị cắt làm hai tại vĩ tuyến 38. Phía Bắc, với sự hỗ trợ của Liên Xô, trở thành Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, một quốc gia khép kín, sống theo tư tưởng tự lực cánh sinh, tôn vinh lãnh đạo như những vị thần. Phía Nam, được Mỹ hậu thuẫn, trở thành Hàn Quốc, một đất nước sôi động, nơi những bài hát K-pop vang lên khắp thế giới và những bộ phim như là Ký sinh trùng giành giải Oscar cũng nổi danh. Chiến tranh Triều Tiên từ năm 1950 đến năm 1953 biến sự chia cắt này thành một vết thương không thể hàn gắn, để lại hai quốc gia với những giấc mơ hoàn toàn trái ngược. Hàn Quốc mở cửa, đón nhận thế giới, trở thành hiện tượng của sự hiện đại và sáng tạo. Triều Tiên ngược lại, chọn cách sống một mình, tự cô lập để bảo vệ thế giới riêng. Sự khác biệt này chính là lý do của câu chuyện chúng ta đang nói đến. Phim Hàn Quốc, hay còn gọi là K-drama, không chỉ là những câu chuyện để giải trí. Chúng là những cánh cửa để dẫn đến một thế giới mà người Triều Tiên hầu như không bao giờ được chạm tới. Hãy nghĩ về những bộ phim Hàn Quốc bạn đã từng xem. Trong phim Hàn Quốc có những căn hộ sang trọng, những bữa ăn đầy ắp những món ngon, những thứ rất hiện đại và những nhân vật tự do yêu thương, tự do lựa chọn cuộc đời của mình. Thậm chí có những bộ phim như là Hạ cánh nơi Anh. Đây là nơi tình yêu vượt qua cả biên giới và xung đột. Với người dân Triều Tiên, nơi mọi khía cạnh của cuộc sống, từ việc bạn mặc gì đến việc bạn nghĩ gì đều bị kiểm soát. Những hình ảnh này giống như một giấc mơ sống động. Với Triều Tiên, chúng không hợp lý. Triều Tiên thường mô tả Hàn Quốc như một nơi đầy bất công, nơi con người bị phương Tây thao túng. Nhưng nếu bạn xem một K-drama, một bộ phim Hàn Quốc, bạn thấy những con đường rực rỡ ánh đèn, những cửa hàng thời trang và những câu chuyện về ước mơ của mỗi con người. Chính sức hút này đã biến những bộ phim thành một thứ quyền lực mềm, có thể len lỏi vào trái tim và làm lung lay những niềm tin được xây dựng cẩn thận. Nhà nước muốn người dân chỉ nhìn thấy một phiên bản của thế giới, một Triều Tiên hoàn hảo, nhưng phim Hàn Quốc đã phá vỡ bức tranh đó. Vì thế, việc xem, sở hữu hay chia sẻ phim Hàn Quốc hoàn toàn bị cấm. Thậm chí là những bộ phim Hàn Quốc làm về những chủ đề Triều Tiên còn bị gọi là sự bóp méo của lịch sử, sự bóp méo hình ảnh Triều Tiên, hay là việc thương mại hóa nỗi đau của một dân tộc bị chia cắt. Một báo cáo của Liên Hiệp Quốc vào năm 2019 cho biết Triều Tiên hình sự hóa việc tiếp cận truyền thông nước ngoài để giữ người dân trong vòng kiểm soát. Nhưng người Triều Tiên và Hàn Quốc, họ nói cùng một ngôn ngữ, chia sẻ những câu chuyện dân gian, những giá trị về gia đình và lòng hiếu thảo. Khi xem một bộ phim Hàn Quốc, người Triều Tiên không chỉ thấy một thế giới xa lạ, họ thấy một phần của chính mình, một phần mà biên giới không thể xóa nhòa. Dù nguy hiểm, phim Hàn Quốc vẫn tìm cách len lỏi vào Triều Tiên như những dòng nước nhỏ chảy xuyên qua kẽ đá. Chúng đến qua chợ đen, nơi những chiếc USB và những chiếc đĩa được buôn lậu từ Trung Quốc, giấu kín trong các lô hàng. Mà cái gì càng cấm thì càng gây tò mò. Người dân Triều Tiên vẫn có những người liều mình bởi họ muốn xem, muốn biết, muốn cảm nhận một thế giới rộng lớn ở bên kia biên giới của mình. Triều Tiên cấm xem phim Hàn Quốc, vậy thì họ xem phim gì? Đây dù là một quốc gia khép kín, vẫn có một ngành điện ảnh hoạt động sôi nổi, nhưng nó không giống với bất kỳ một nền điện ảnh nào mà bạn từng biết. Nền điện ảnh Triều Tiên có công rất lớn của Kim Jong-il, cha của ông Kim Jong-un. Ông Kim Jong-il trước khi trở thành lãnh đạo tối cao của Triều Tiên đã phụ trách các hoạt động tuyên truyền và văn hóa của đất nước dưới thời của cha ông Kim Nhật Thành. Ông có một tình yêu đặc biệt với điện ảnh. Ông được cho là sở hữu một bộ sưu tập khổng lồ với hàng chục ngàn bộ phim từ khắp nơi trên thế giới, từ phim Hollywood như James Bond đến các tác phẩm kinh điển của châu Âu. Theo cuốn sách của Paul Fisher vào năm 2015, ông Kim Jong-il không chỉ xem phim để giải trí mà còn để nghiên cứu chúng và hiểu cách các quốc gia khác sử dụng điện ảnh nhằm định hình tư tưởng và ảnh hưởng của khán giả. Tuy vậy, trong thời đại của mình, ông Kim Jong-il nhận thấy ngành điện ảnh Triều Tiên thời bấy giờ còn thô sơ, thiếu sức hút và không thể cạnh tranh với các nền điện ảnh quốc tế, đặc biệt là Hàn Quốc, đối thủ trực tiếp của Triều Tiên.
Phim Triều Tiên vào những năm 1970 chủ yếu là những tác phẩm tuyên truyền đơn giản, thiếu kỹ thuật và sự tinh tế. Ông Kim Jong-il muốn thay đổi điều này và ông tin rằng để làm được, Triều Tiên cần những tài năng hàng đầu. Nhưng thay vì mời gọi hợp tác, ông chọn một cách cực đoan, gọi họ đến theo một cách không ai ngờ tới. Năm 1978, nữ diễn viên nổi tiếng Hàn Quốc Choi Yoon-hee bị bắt cóc tại Hồng Kông. Choi là một trong những ngôi sao lớn nhất của điện ảnh Hàn Quốc, từng tham gia hàng chục bộ phim và được yêu mến rộng rãi. Trong hồi ký của bà bị dụ đến Hồng Kông với lời mời đóng phim, nhưng sau đó bị một nhóm người bắt lên một con tàu và đưa đến Triều Tiên. Vài tháng sau, chồng bà, đạo diễn Shin Sang-ok, cũng bị bắt cóc trong hoàn cảnh tương tự. Ông là một trong những đạo diễn tài năng nhất Hàn Quốc, từng sản xuất nhiều bộ phim thành công và được quốc tế công nhận. Cả hai được đưa đến Bình Nhưỡng, nơi họ được ông Kim Jong-il đón tiếp một cách kỳ lạ. Thay vì bị đối xử như những người bắt cóc, họ được sống trong những căn hộ sang trọng, được cung cấp thức ăn và tiện nghi, nhưng bị giám sát chặt chẽ. Ông Kim Jong-il muốn bộ đôi đến từ Hàn Quốc giúp Triều Tiên xây dựng một nền điện ảnh của riêng mình, một nền điện ảnh tiên tiến và hấp dẫn. Và quả thật, họ đã làm điều này. Năm 1986, sau nhiều năm sống trong sự giám sát, Shin Sang-ok và Choi Yoon-hee đã tìm cách trốn thoát. Trong một chuyến công tác đến châu Âu để đàm phán hợp đồng phim với các đối tác quốc tế, họ lợi dụng sơ hở của những người giám sát và chạy trốn đến Đại sứ quán Mỹ. Về sản xuất phim, mọi bộ phim Triều Tiên đều được sản xuất dưới sự kiểm soát chặt chẽ của nhà nước, chủ yếu thông qua hãng phim Triều Tiên mùng 8 tháng 2, nơi chịu trách nhiệm tạo ra những tác phẩm phục vụ mục tiêu của nhà nước. Những bộ phim này thường xoay quanh 3 chủ đề chính. Một là ca ngợi gia đình của các lãnh đạo, hai là tôn vinh tư tưởng chủ thể, và ba, khắc họa hình ảnh một Triều Tiên bất khuất trước các thế lực thù địch, đặc biệt là Mỹ và Hàn Quốc. Ngành điện ảnh Triều Tiên tất nhiên là không lớn như Hollywood hay thậm chí là Hàn Quốc, nhưng nó được tổ chức rất bài bản. Hãng phim mùng 8 tháng 2 đặt tại ngoại ô Bình Nhưỡng là trung tâm sản xuất chính với các cơ sở hiện đại, tất nhiên là theo tiêu chuẩn của Triều Tiên, và đội ngũ nhân sự được đào tạo để phục vụ nhà nước. Theo một bài báo đăng tải bởi NK News vào năm 2019, hãng phim có thể sản xuất từ 10 đến 20 bộ phim mỗi năm, bao gồm phim truyện, phim tài liệu và phim hoạt hình. Ngoài ra còn có những hãng phim nhỏ hơn như hãng phim khoa học và giáo dục Triều Tiên, chuyên sản xuất các nội dung giáo dục và tuyên truyền. Diễn viên ở Triều Tiên dù được coi là ngôi sao trong nước, nhưng họ không có cuộc sống hào nhoáng như ở những nền điện ảnh khác. Họ thường là công chức nhà nước, nhận lương cố định và sống trong điều kiện tương đối bình thường. Như vậy có thể thấy, Triều Tiên chọn cách sống tách biệt, như thể họ muốn gìn giữ một thế giới chỉ thuộc về mình. Họ dựng lên những bức tường vô hình, ngăn chặn đất nước với phần còn lại của thế giới. Nhưng sự cô lập này cũng có cái giá. Trong khi Hàn Quốc dùng văn hóa để chinh phục trái tim toàn cầu, từ trò chơi con mực cho đến BTS, Triều Tiên vẫn chỉ làm phim cho chính mình, hiếm khi được biết đến bên ngoài. Sự khác biệt này cho thấy Triều Tiên, dù bảo vệ được bản sắc, đã đánh mất một cơ hội để thế giới nghe câu chuyện của họ. Và trong lòng người dân, những bộ phim Hàn Quốc lén lút được xem trở thành một lời nhắc nhở rằng vẫn còn cả một thế giới ngoài kia, một thế giới đầy màu sắc, đầy cảm xúc và cũng đầy xa lạ. Trong bóng tối vẫn có những tia sáng hy vọng. Nhiều người tin rằng phim Hàn Quốc dù bị cấm có thể trở thành cầu nối giữa hai miền Triều Tiên. Ngôn ngữ chung, những giá trị gia đình, những câu chuyện dân gian trong K-drama đã khiến người Triều Tiên cảm thấy gần gũi, như thể họ và người Hàn Quốc vẫn đang là một. Năm 2018, một nhóm nghệ sĩ Hàn Quốc, bao gồm cả các ngôi sao K-pop, đã đến biểu diễn ở Bình Nhưỡng như một phần của nỗ lực hòa giải. Dù chỉ là một sự kiện nhỏ, nó cho thấy văn hóa có thể làm được những điều mà chính trị đôi khi không thể, kết nối những con người đang bị chia cắt.